Việt An xin mến chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh. Theo yêu cầu của một vài bạn thì hôm nay mình sẽ làm món bánh su kem rất là quen thuộc ha các bạn. Và đặc biệt hòa cùng với không khí giải cứu nông sản của mọi người thì mình sẽ sử dụng thêm sầu riêng cho công thức bánh su kem của mình ha. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nha. Đầu tiên đó là phần nhân bánh. Mình sẽ bắt lên bếp 250ml sữa tươi. Các bạn sử dụng sữa tươi uống bình thường ha, sữa tươi có đường nha các bạn. Rồi sau đó mình sẽ đi đập 2 quả trứng và mình lấy 2 lòng đỏ ha. Rồi mình cho vào đây 50g đường, khoảng chừng 4 muỗng canh đường ha các bạn. Cái phần đường này nó sẽ giúp cho lòng đỏ của mình không bị vón cục sau khi các bạn cho vào sữa nóng ha. Sau đó mình sẽ cho vào đây khoảng 2 muỗng canh bột mì số 8 hay là bột làm bánh đó các bạn. Nếu không thì mình sử dụng một nửa bột bắp, một nửa bột mì đa dụng cũng được ha. Sau khi bột của mình đã đều thì mình sẽ cho phần sữa vào. Phần sữa lúc này của mình cũng đã bắt đầu sôi. Các bạn chú ý là mình sẽ không nấu trên lửa to ha. Nếu không thì sữa của mình nó sẽ dễ bị bay hơi và công thức sẽ không chính xác. Các bạn có thể thấy là dung dịch của mình nó hơi nhiều bọt một chút, nhưng mà cái phần bọt này nó sẽ tan sau khi mà cái hỗn hợp của mình nó nóng lên. Rồi sau đó mình đổ ngược lại vào nồi và mình bắt lên bếp nấu. Mình cũng sẽ nấu với lửa nhỏ nha các bạn. Mình đang nấu ở nấc thứ 2 trên 8 nấc ha. Mình sẽ khuấy từ từ cho đến khi cái hỗn hợp của mình nó bắt đầu đặc lại như thế này. Thì mình sẽ khuấy nhanh tay một chút ha các bạn. Mình sẽ tán nhuyễn các phần lợn cận này ra ha các bạn. Tuy nhiên là mình cũng không nhất thiết là phải tán kỹ quá, tại vì mình sẽ đánh nó sau này. Các bạn chú ý là nếu mà các bạn khuấy nhiều thì hỗn hợp nó sẽ hơi đặc một chút, thì các bạn có thể cho thêm vào đây một ít sữa nữa cũng được. Khi nó nguội thì hỗn hợp của mình sẽ càng đặc thêm nữa ha các bạn. Sau khi hỗn hợp nó đã sôi thì mình sẽ bắt xuống ha. Để tạo ra cái cảm giác mà tan trong miệng của phần nhân bánh thì mình sẽ cho vào đây 4g gelatin. Phần gelatin này mình đã ngâm với khoảng chừng 2 muỗng canh nước rồi nha các bạn. Rồi sau đó các bạn trộn đều lên. Sau đó mình đợi cho nó nguội và cất vào tủ lạnh nha các bạn. Tiếp theo là phần sầu riêng. Mình sẽ sử dụng ở đây 2 múi sầu riêng to ha các bạn. Phần sầu riêng này của mình nó đã được đông lạnh rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt cái phần thịt ra ha. Tùy theo sở thích thì các bạn có thể sử dụng từ 1 đến 2 múi sầu riêng. Tổng lượng khoảng chừng 150g ha các bạn. Và cái phần sầu riêng này các bạn có thể thấy là cái phần cơm của nó hơi ráo. Để cho phần nhân thật là mịn thì mình phải xay nhuyễn nó ra ha. Rồi mình cũng cho vào trong tủ lạnh luôn nha các bạn. Và cuối cùng ở đây mình có thêm whipping cream hay là heavy cream có độ béo trên 35% ha. Và mình sẽ để cho nó thật là lạnh trước khi mà mình đánh nha các bạn. Rồi cuối cùng mình sẽ trộn 3 thứ lại với nhau. Cái phần whipping cream này mình sẽ trộn vào sau cùng ha các bạn. Và các bạn chú ý là mình đừng đánh nó quá cứng ha, nó sẽ hơi mềm một chút như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều và mình cho vào túi bắt kem. Sau đó các bạn cho vào trong tủ lạnh ha. Vậy là phần nhân đã xong, bây giờ mình sẽ làm phần vỏ bánh nha các bạn. Công thức bánh su thì rất là đơn giản thôi. Mình sẽ cho vào đây 50g bơ lạc, một chút xíu đường, một chút xíu muối và 120ml nước. Sau đó các bạn sẽ bắt lên bếp với lửa nhỏ luôn nha. Rồi trong thời gian đó thì mình sẽ đi rây bột nha các bạn. Mình sẽ rây vào đây 70 đến 75g bột mì đa dụng hay là bột số 11 nha các bạn. Thì công thức bánh su này nó đã rất là phổ biến rồi. Các bạn có thể điều chỉnh lại một chút xíu phù hợp với khẩu vị của gia đình mình thôi ha. Rồi sau khi mà rây bột xong thì mình sẽ để qua một bên ha các bạn. Sau đó mình sẽ xem cái phần bơ của mình đã chảy ra chưa.
Các bạn cũng nấu với lửa nhỏ để cho cái phần nước của mình đừng bị sôi và mình sẽ bị mất nước ha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục đập 2 quả trứng. Trứng gà của mình dùng là trứng gà lớn 65g ha. Rồi bây giờ mình sẽ đánh đều trứng lên nha. Phần bơ của mình nó đã tan hết rồi và nó bắt đầu lăn tăn sôi thì các bạn sẽ tắt bếp ha. Rồi sau đó các bạn cho phần bột vào luôn. Nếu mà các bạn đã làm quen tay rồi thì mình sẽ không cần phải rây bột này đâu ha các bạn. Tuy nhiên là nếu cái lần đầu tiên làm thì các bạn nên rây để mình đánh nó được dễ hơn ha. Mình sẽ trộn đều cho đến khi bột của mình không còn phần bột khô nữa nha. Sau đó mình sẽ mở lại bếp và mình nấu trên lửa nhỏ khoảng chừng 2 phút nha các bạn. Sau 2 phút thì các bạn thấy là cái phần nhân của mình nó đã hơi ráo như thế này thì mình sẽ bắt xuống nha các bạn. Sau khi bắt xuống thì mình nên để khoảng chừng 5 đến 6 phút để cho cái phần nhân của mình nó sẽ nguội một chút trước khi các bạn cho phần trứng vào ha. Mình có thể chia phần trứng của mình làm 2 đến 3 phần, sau đó mình trộn đều cùng với cái hỗn hợp bột. Ban đầu trứng nó sẽ hơi khó trộn một chút, nhưng mà khi mà nó nóng lên cùng với bột thì các bạn trộn vào rất là dễ ha. Rồi mình cứ trộn cho đến khi hết trứng ha các bạn. Sau đó các bạn có thể sử dụng đuôi bình thường, đuôi tròn hoặc là đuôi sao để mình cho vào túi bắt kem ha. Lúc này thì mình sẽ chuẩn bị khay và lò nướng ha các bạn. Mình sẽ bật bếp ở 200 độ C trong khoảng 10 phút trước. Rồi sau đó mình sẽ nặn bánh ha các bạn. Phần bánh này thì nặn cũng không khó đâu các bạn. Tuy nhiên thì mình chú ý là mình làm cho cái khối bột nó liền một khối, nó không bị gấp khúc. Ở các đường gấp thì nó sẽ rất là dễ bị nứt ra. Mà khi nó nứt quá mỏng thì nó sẽ dễ làm cho bánh của mình nó bị xì ha các bạn. Rồi, sau đó các bạn sẽ dùng nước và cái phần trứng gà hòa với nước. Mình sẽ ấn cho cái phần đáy nhọn xuống. Rồi sau đó mình sẽ xịt nước lên toàn bộ bánh của mình luôn và mình sẽ đem nướng. Mình sẽ nướng ở 190 độ C trong khoảng 15 phút. Sau đó các bạn chuyển xuống 160 độ C và nướng đến khi bánh của mình vàng luôn ha. Và tương tự mọi người có thể nặn thành bánh su dài. Tuy nhiên nếu mà các bạn không có đồ chuyên dụng thì mình không nên làm bánh dài, tại vì nó khó để tra nhân vào ha. Và mình sẽ làm một đợt nữa, nhưng đợt này mình sẽ dùng một nửa nước và một nửa sữa tươi để xem nó khác như thế nào nha. Rồi lần này mình sẽ bắt bằng đuôi tròn ha các bạn.
sau khoảng 40 phút thì bánh su của mình nó đã vàng và nó đã cứng ở phía ngoài này nè các bạn. Thì các bạn để trong lò khoảng chừng 10 phút trước khi mình đem ra ha, để cho bánh của mình nó không bị xẹp xuống. Sau đó mình dùng một cái que nhọn để mình đâm vào cái vỏ bánh để cho cái phần hơi nước ở bên trong nó thoát ra hết bên ngoài ha. Sau khi vỏ bánh của mình đã thật là nguội thì mình mới cho nhân vào ha. Hôm nay mình sẽ không sử dụng cái đuôi luôn. Mình sẽ cho vào một cách từ từ. Thì bánh của mình nó đã nặng lên rồi nè các bạn. Tương tự mọi người có thể cắt cái bánh của mình nó làm đôi như thế này. Và sau đó mình cho nhân vào sẽ được dễ hơn ha. Sau khi cho nhân xong các bạn sẽ để trong tủ lạnh khoảng chừng 3 tiếng đồng hồ. Hoặc là để ngăn đông khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ trước khi dùng nha. Và bây giờ bánh của mình đã làm xong và sẵn sàng để thưởng thức rồi nè các bạn. Đây là lố bánh của mình làm với sữa và nước nè. Nhìn vào thì nó giống y luôn ha các bạn. Tuy nhiên là nó khác ở lúc nướng đó các bạn. Nếu các bạn cho sữa vào thì bánh su của mình nó rất là mau vàng ha. Thì nếu mà lò của các bạn không có cái hệ thống quạt gió tốt thì mình nên sử dụng công thức không có sữa ha các bạn. Cái phần nhân bên trong nó đông đặc lại và nhìn rất là hấp dẫn ha. Sầu riêng rất là hợp với phần kem trứng sữa ở bên trong của bánh su và nó cũng rất là hợp với vỏ của bánh su nữa. Thì Việt An hy vọng các bạn thích video. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Bye bye! Hy vọng mọi người đã có những thông tin hữu ích. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Bye bye!